Người phụ nữ rõ ràng đã kết hôn, mà vẫn ngày ngày ở nhà chờ người đàn ông khác đến. Hôm nay đã là mùng 5 rồi, sao Bạch Cư Dị vẫn chưa đến? Dương Uyển Như ngồi không yên, gọi con trai đến, ghé tay nói nhỏ vài câu. Con nghe lời mẹ, mới có tiền tiêu không hết, đồ ngon ăn mãi không chán. Không nghe lời mẹ, thì chẳng có tiền mua đồ chơi hay quần áo mới đâu. Chờ mãi đến chiều vẫn không thấy ai. Trong lòng thất vọng tràn trề. Xem ra Bạch Cư Dị không đến đâu. Cô vừa bắt đầu xào rau, thì Bạch Cư Dị xách quà bước vào cửa. Tiểu Thạch Đầu, chú Bạch, cuối cùng chú cũng đến thăm tụi con. Con tưởng chú không đến chứ. Vậy tôi xào thêm một món nữa. Tối nay anh ở đây ăn nhé. Dương Uyển Như nhanh chóng làm xong bữa tối. Con cố ý làm món Bạch Cư Dị thích nhất trước kia. Tôi nhớ trước đây anh thích nhất món này. Ăn nhiều chút nhé. Xin lỗi anh, tôi không nên nói thế. Giờ anh có gia đình riêng rồi. Anh đến thăm tôi và con, tôi đã vui lắm rồi. Uyển Như, đợi chút, tôi nghe điện thoại cái. Ủa, anh Cư Dị, bao giờ anh đổi điện thoại mới thế? Dạo này tôi cũng định đổi điện thoại. Anh mua cái này ở đâu? Bụng ngày càng to, nên tôi ở nhà thêm vài ngày. Mang ít quà cho cô và con. Ông bà nội Tiểu Thạch Đầu vẫn chưa về, đúng không? Đây là tiền sinh hoạt tháng này. Nhìn phong bì dày cộp, hình như nhiều hơn bình thường một chút. Từ khi Tô Tiểu Tiểu mang thai, tiền đưa ít đi một chút. Tháng Tết này tuy nhiều hơn, nhưng tháng sau chắc lại như cũ. Tiền bây giờ, thật ra cũng chỉ ngang lúc. Bạch Cư Dị chưa cưới. Tất cả đều tại Tô Tiểu Tiểu. Dương Uyển Như trước mặt Bạch Cư Dị, ra vẻ hiểu chuyện dịu dàng. Thậm chí còn nói với Bạch Cư Dị vài điều. Cần chú ý khi sinh con. Hai người nhớ cẩn thận. Sau này cần giúp gì, cứ nói với tôi nhé. Xong bữa tối, Tiểu Thạch Đầu bỗng òa khóc. Sao thế? Sao tự dưng khóc? Có gì chú Bạch giúp được không? Chú Bạch, bọn trẻ trong khu nói con không có cha. Con cũng muốn có cha. Sao con lại không có cha? Sao họ lại nói con như thế? Tiểu Thạch Đầu vừa khóc, vừa nhìn Bạch Cư Dị đáng thương. Lòng Bạch Cư Dị như bị đâm một nhát. Dương Uyển Như ôm con vào lòng, con ngốc. Sao lại làm khó chú Bạch thế? Xin lỗi anh, để anh chê cười rồi. Trẻ con trong khu hay nói thế. Tiểu Thạch Đầu chắc buồn lắm. Anh đừng để tâm. Tiểu Thạch Đầu, qua đây, nếu chú Bạch cho con thêm tiền tiêu vặt, con có vui hơn không? Sau này chú cho con thêm 5 đồng tiền tiêu vặt. Con mua nhiều đồ ngon. Đừng nghĩ lời bọn trẻ nói nữa, nhé. Bạch Cư Dị lấy thêm vài đồng trong túi, đưa cho Tiểu Thạch Đầu. Cảm ơn chú Bạch. Ha ha, xem ra sau này mỗi tháng phải cho Tiểu Thạch Đầu ít tiền. Tiểu Thạch Đầu không có cha, mình cũng chẳng hứa hẹn được gì. Thế này cũng tốt. Xin lỗi anh, lại làm phiền anh rồi. Lát tôi dỗ con, trả tiền lại anh. Anh tháng nào cũng cho mẹ con tôi tiền sinh hoạt. Anh đối với chúng tôi tốt lắm rồi. Chúng tôi không thể nhận thêm tiền của anh. Không sao, cho con ít tiền. Con không có cha, cũng buồn thật. Cô mua thêm đồ chơi, đồ ăn ngon cho con. Thế là được. Bạch Cư Dị chơi với Tiểu Thạch Đầu một lúc, chuẩn bị về nhà. Dương Uyển Như gọi giật lại. Anh giúp tôi sửa ống nước trong nhà vệ sinh được không? Ống nước hỏng, tôi sửa không được. Anh ngờ vừa bước vào, đã thấy chồng mình. Hai người làm gì trong đó? Bạch Cư Dị vào nhà vệ sinh kiểm tra, thấy ống nước đúng là hỏng thật. Tìm ống mới để thay. Mở nước thử xem. Dương Uyển Như vừa mở nước, lại một chỗ khác hỏng. Nước phun ra ào ào. Xong xuôi, người ướt sũng. Người ướt thế này không được đâu.
Mấy hôm nay thời tiết lúc nóng lúc lạnh. Nhanh thay bộ đồ khô đi. Nói xong, cô vào phòng lấy một bộ đồ ra. Anh mặc tạm nhé. Đều là đồ sạch cả. Người ướt sũng đúng là khó chịu thật. Bạch Cư Dị cầm đồ vào thay. Dương Uyển Như cũng đi theo vào phòng. Tôi giúp anh cầm đồ ướt. Nhân tiện giặt luôn cho anh. Nước ống nhà vệ sinh không sạch lắm. Lúc Bạch Cư Dị cởi đồ, Dương Uyển Như đưa tay lấy. Vô tình chạm vào anh. Bạch Cư Dị cảm giác như bị điện giật. Người tê tê, dần dần. Đúng lúc này, Tô Tiểu Tiểu biết. Chiều nay Bạch Cư Dị đến nhà Dương Uyển Như. Nhưng trời sắp tối mà chưa về. Cô quyết định qua xem. Trên đường gặp một người hàng xóm. Đi đâu thế? Chị Linh cơ ơi. Dạo này mẹ chồng tôi đến ở. Nhà nhỏ quá, ở không đủ. Định tìm nhà mới. Tôi chạy mấy ngày rồi. Vẫn chưa tìm được nhà ưng ý. Chị Linh, chuyện thuê nhà chị hỏi tôi này. Tôi có cách hay. Ra vẻ trước mặt anh ta. Cho anh ta biết khó mà rút lui. Để sau này mình với Bạch Cư Dị có thể sống tốt hơn. Đừng mơ tưởng những thứ không đâu. Anh ta không xứng. Ai ngờ vừa vào đã thấy chồng mình cởi trần. Dương Uyển Như đứng ngay bên cạnh. Hai người còn nhìn nhau đắm đuối, ra vẻ tình cảm sâu đậm. Hai người làm gì trong đó? Tiểu Tiểu, em hiểu lầm rồi. Bạch Cư Dị vội lấy quần áo từ tay Dương Uyển Như mặc vào người. Vừa sửa ống nước, quần áo anh bị ướt. Uyển Như lấy cho anh bộ đồ khô. Anh vừa cởi đồ ra, chuẩn bị thay thì em đến. Bọn anh chẳng làm gì cả. Nghe giải thích, Tô Tiểu Tiểu rất không vui. Cô cảm thấy hai người này chắc chắn có gì mờ ám. Dù đúng là quần áo bị ướt vì ống nước, nhưng lúc Bạch Cư Dị thay đồ, sao Dương Uyển Như lại ở bên cạnh? Bạch Cư Dị đâu phải trẻ con. Cần gì người giúp thay đồ? Càng nghĩ càng thấy hai người có vấn đề. Nhưng Tô Tiểu Tiểu không để lộ ra. Không sao, em hiểu. Quần áo ướt thì thay nhanh đi. Về nhà em đun nước nóng. Anh tắm nước nóng, cho thoải mái hơn. Thấy anh lâu chưa về, nên em qua đây xem sao. Dương Uyển Như đứng bên nhìn, lòng khó chịu vô cùng. Trước đây, Tô Niệm Niệm hay làm to chuyện, luôn khiến cả thiên hạ biết. Ai ngờ Tô Tiểu Tiểu lại hiểu chuyện thế. Chẳng nói gì, còn dịu dàng cài cúc áo cho chồng. Chọn Tô Tiểu Tiểu, quả là quyết định đúng đắn. Tô Tiểu Tiểu tốt thật. Xem ra sau này, phải đối xử tốt hơn với cô ấy. Cô ấy mang thai, sinh con cho mình chẳng dễ. Dương Uyển Như trông yếu đuối, như thể rất dễ gần. Hôm nay thấy người phụ nữ này không đơn giản. Hừ, mình sống lại một đời. Tuyệt đối không để Dương Uyển Như cướp mất. Dương Uyển Như trong lòng có ý khác. Tô Tiểu Tiểu đúng là rất lợi hại. Chẳng trách khiến Bạch Cư Dị rút bớt tiền lại. Biết thế, hồi đó mình nên ra sức xen vào. Loại người ngốc như Tô Niệm Niệm, nếu cưới Bạch Cư Dị, bên mình chắc được lợi nhiều hơn. Tô Tiểu Tiểu còn ra vẻ hiểu chuyện. Còn gì cần làm không? Cư Dị có thể giúp mẹ con chị không? Mẹ con chị sống đúng là không dễ. Bình thường tôi cũng bảo anh ấy qua giúp. Cần gì cứ nói với bọn tôi nhé. Nghe Tô Tiểu Tiểu nói thế, Bạch Cư Dị càng vui trong lòng. Không chỉ giữ thể diện cho anh, mà còn quan tâm Dương Uyển Như. Cô ấy tốt hơn Tô Niệm Niệm nhiều. Tô Niệm Niệm bỗng ra vẻ xúc động, vừa khóc vừa hét. Tôi không muốn, không muốn. Tôi không muốn xem mắt. Tôi tuyệt đối không lấy người khác. Cứ ép tôi nữa, thả tôi chớt đi còn hơn. Bạch Cư Dị ngồi cạnh thấy khó tin. Cô ta với Tần Tiêu Bắc quen chưa bao lâu, mà yêu đến mức không muốn ở bên người đàn ông khác. Thà tự kết liễu còn hơn xem mắt. Tần Tiêu Bắc tốt đến thế sao? Bạch Cư Dị bắt đầu tự nghi ngờ. Cảm thấy Tô Niệm Niệm như đang ngầm chê.
Bản thân mình, thôi, thôi. Bọn anh không ép em. Ăn cơm tử tế đi. Đừng thế nữa. Sau này anh không nhắc chuyện này. Vừa nay anh chỉ nghĩ cho chị thôi. Tô Tiểu Tiểu và Bạch Cư Dị ăn xong, rồi rời đi. Trên đường về, cô không nhịn được than. Chị em chắc có vấn đề thật. Yêu một người mới gặp vài lần, chưa thân thiết bao lâu, kỳ thật. Rất kỳ lạ. Họ rõ ràng chỉ gặp vài lần, mà chị yêu sâu đậm thế. Lại tự làm mình ra bộ dạng như người không ra người. Có ý nghĩa gì chứ? Bạch Cư Dị nghe mà hơi khó chịu, nhưng không thể hiện ra. Nhưng không muốn lấy chồng cũng tốt. Lỡ sau này chọn người giàu hơn anh thì sao? Cứ mơ màng thế này, cũng chẳng có gì không ổn. Tô Tiểu Tiểu càng nghĩ càng vui. Đột nhiên thấy đói. Anh Cư Dị, vừa nãy em chưa no. Em muốn ăn lẩu. Thôi, không đi đâu. Tiền sinh hoạt tháng này không nhiều. Đợi anh lãnh lương rồi đi. Em đang mang thai mà. Muốn ăn gì thì đi ăn. Thật tuyệt. Đi thôi, giờ em muốn ăn luôn. Ăn xong, chẳng mấy chốc về nhà. Mai mùng 3, anh đi thăm chị Dương và con. Năm nào anh cũng đi một lần. Mẹ con họ sống khổ lắm. Tô Tiểu Tiểu dù không vui, vẫn ra vẻ rộng lượng nói. Được thôi, anh mang ít tiền quà cho họ. Ngày tháng của họ không tốt, anh quan tâm thêm cũng được. Nhưng khi mang tiền qua, cũng nhớ đến con chúng ta. Con chúng ta sắp chào đời. Sau này cần tiền nhiều lắm. Cảm ơn em, Tiểu Tiểu. Cảm ơn em hiểu chuyện. Cảm ơn em không trách anh. Không sao đâu, trước đây em đã nói. Em chấp nhận anh chăm sóc họ. Miễn là khi chăm sóc họ, anh nhớ đến gia đình này. Tô Tiểu Tiểu càng tỏ ra hiểu chuyện, rộng lượng. Bạch Cư Dị càng thấy có lỗi với cô, nên đối với cô càng tốt hơn. Sắp đi làm lại rồi. Tô Niệm Niệm nói với cả hai về hoạt động Tết Nguyên Tiêu. Cửa hàng cần có người. Không sao, không sao. Em cũng chẳng muốn về nhà ăn Nguyên Tiêu. Em cũng không muốn về. Năm nay về nhà, chắc không phải bị sắp xếp xem mắt chứ. Đúng thế, vì Tết bị gia đình sắp xếp xem mắt. Người đó khó nói lắm. Đặc biệt là đối tượng xem mắt năm nay lại là một người tật nguyền. Em chẳng biết bố mẹ nghĩ gì. Họ bảo nhà người ta rất khá giả, sẵn sàng cho 88 đồng sính lễ. Dù sính lễ đúng là cao thật, nhưng cũng không đến mức gả em đi. Người đó tật nguyền mà. Đi đứng tập tễnh, diện mạo cũng thường thôi. Quan trọng là vừa thấy em đã nhe răng cười. Cứ cười mãi. Em thấy tinh thần người ta có vấn đề. Gả cho người thế thì tốt thế nào nổi. Còn người bố mẹ giới thiệu cho em cũng tạm, chỉ hơi keo kiệt. Hoàn cảnh gia đình các em thế nào anh không rõ. Nhưng anh mong các em đấu tranh cho mình. Có được điều kiện tốt nhất, cần gặp người vốn đã rất tốt rồi. Mới gả đi, chứ không phải chọn bừa một người là gả. Lương các em giờ cũng không thấp. Sính lễ 88 đồng chẳng là gì. Cùng lắm là lương 3 tháng của các em. Nếu làm ăn tốt, 2 tháng là đủ số tiền đó. Số tiền 2 tháng kiếm được mà phải đánh đổi cả đời sao? Nghe xong, cả hai bừng tỉnh. Nói đúng lắm, xem ra sau này phải từ chối. Cảm ơn chị Niệm Niệm.